Xin chào mừng anh chị đến với chương trình Pháp luật quản trị kinh doanh dành cho chủ doanh nghiệp và nhà quản lý. Tôi là Doanh. Là một luật sư kinh doanh, tôi nhận thấy các chủ doanh nghiệp thường xuyên mắc phải các sai lầm pháp lý. Không phải chủ doanh nghiệp nào cũng có một luật sư luôn ở bên cạnh. Do đó, chuỗi 365 bài học pháp luật kinh doanh 1 phút mỗi ngày được tôi chia sẻ là các hướng dẫn, lời khuyên và các lưu ý pháp lý đơn giản, dễ hiểu, dễ áp dụng. Các anh chị có thể ghé thăm trang web pháp-luật-quản-trị.com để nghe lại hoặc cập nhật các bài học pháp luật mới nhất cũng như các form mẫu, tài liệu pháp lý mà tôi đã chia sẻ. Và giờ đây chúng ta hãy cùng nhau bắt đầu bài học ngày hôm nay. Thưa các anh chị, bài học ngày hôm nay tôi xin gửi tới các anh chị chủ doanh nghiệp các lời khuyên pháp lý khi anh chị thực hiện tái cơ cấu các nguồn doanh thu và làm sao để tái cơ cấu nhưng tránh rước thêm rắc rối. Thưa các anh chị, trong quá trình đối thoại với các anh chị chủ doanh nghiệp thì tôi thấy các anh chị chia sẻ với tôi một hiện tượng phổ biến, đó là việc kinh doanh của các anh chị đang rất sôi động mà không hiểu sao doanh nghiệp anh chị lại không có tiền dư. Trong tiền vẫn bất ổn, bấp bênh, khi cần thì không có. Và kết hợp với tình hình kinh tế hiện tại thì mục tiêu sống sót của doanh nghiệp anh chị được đặt lên hàng đầu. Khi đó, các chủ doanh nghiệp tiến hành tái cơ cấu các nguồn doanh thu để kinh doanh hiệu quả hơn, giảm thiểu các tổn thất, nhất là tổn thất ngầm. Việc tái cơ cấu này có liên quan đến pháp lý, vì vậy chủ doanh nghiệp cần làm đúng từ đầu để tránh rước thêm các rắc rối. Đó cũng là lý do chương trình pháp luật quản trị được triển khai nhằm cung cấp tới các anh chị chủ doanh nghiệp các kiến thức và hướng dẫn pháp luật đơn giản, hữu ích, dễ áp dụng. Bài học ngày hôm nay, pháp luật quản trị hướng dẫn anh chị các lưu ý pháp lý cần thực hiện để tránh các rắc rối trong quá trình tái cơ cấu nguồn doanh thu. Nói về việc tái cơ cấu kinh doanh thì các doanh nghiệp sẽ cần phải thực hiện, đó là việc tái cơ cấu lại các nguồn lực doanh thu trong doanh nghiệp của mình. Cơ cấu nguồn lực doanh thu tức là khi đó các chủ doanh nghiệp họ sẽ làm các việc như sau: tập trung vào sản phẩm, dịch vụ mang lại lợi nhuận cao, chia nhỏ sản phẩm, dịch vụ thành nhiều gói, nhiều combo ở nhiều phân khúc khác nhau, đa dạng khách hàng, phân khúc, địa phương, lĩnh vực để có sự bổ trợ khi thị trường bất ổn cục bộ, cắt các sản phẩm không hiệu quả như là sản phẩm có nhu cầu ít mà chi phí cung cấp cao, tập trung thu hồi công nợ, đàm phán phương án thu hồi nợ như là trả dần, trả góp, đổi sản phẩm, cấn trừ công nợ. Đó là những việc mà các chủ doanh nghiệp họ cần thực hiện hoặc họ thường thực hiện trong quá trình tái cơ cấu doanh thu của họ. Và về khía cạnh pháp lý, khi thực hiện các việc trên, các anh chị chủ doanh nghiệp cần lưu ý các vấn đề pháp lý tương ứng như sau. Một là khi chấm dứt hợp đồng thì với các dự án lớn, đơn hàng lớn, các anh chị cần kiểm tra kỹ các điều khoản hợp đồng để bám sát vào các cam kết đó. Trường hợp các cam kết đó bất lợi thì các anh chị cần đối thoại, đàm phán, thương lượng và thông báo trước một khoảng thời gian hợp lý để chấm dứt các hợp đồng không có lợi đó. 2. Kinh nghiệm thương lượng và chấm dứt hợp đồng của tôi thì tôi xin chia sẻ với anh chị kinh nghiệm như này. Trước tiên chúng ta cần hiểu rằng không ai muốn tự nhiên bị mất đi một quyền lợi nào đó. Do đó, một đề xuất khiến đối tác không thể từ chối thì nên có các lựa chọn và có giá trị cộng thêm và phương án thay thế. Khi đó thì các đối tác của anh chị họ sẽ dễ dàng chấp nhận một lựa chọn, một phương án, hoặc họ có thể đề xuất một phương án tốt hơn để đáp ứng được cái mục tiêu của anh chị. 3. Khi làm các dự án mới có giá trị lớn, anh chị cần nghiên cứu kỹ lịch sử tín dụng và lịch sử hợp tác của khách hàng để đảm bảo không sa lầy vào dự án đó vì lý do thói quen thanh toán xấu của khách hàng, thói quen tranh chấp và bắt chẹt nhà cung cấp. Tức là ý này, các anh chị khi mà làm một dự án mới, anh chị cần điều tra kỹ các đối tác khách hàng của anh chị để đảm bảo rằng họ là khách hàng tốt, đối tác tốt của anh chị, để tránh trường hợp anh chị sa lầy vào một cái dự án này và sẽ khó thu hồi tiền. Thứ tư, anh chị cần điều chỉnh lại hợp đồng để làm rõ kết quả sản phẩm dịch vụ và lộ trình thanh toán và sẽ không phụ thuộc vào ý chí của khách hàng. Điều này có nghĩa rằng khi anh chị thực hiện tái cơ cấu doanh thu, không phải là chúng ta chỉ lựa chọn sản phẩm tốt, dịch vụ tốt, mà anh chị cũng cần sửa lại hợp đồng của mình. Tôi gọi là chuẩn hóa hợp đồng bán hàng, nhất là những điều khoản liên quan đến kết quả sản phẩm dịch vụ và lộ trình thanh toán. Thì khi đó các anh chị sẽ làm chủ được cái nguồn doanh thu của mình. Và cuối cùng, anh chị cần tăng cường thu hồi nợ hợp pháp và đề xuất các phương án thu hồi nợ bằng cách cấn trừ, mua chéo sản phẩm để thu được đồng nào hay đồng đó.
Tóm lại bài học ngày hôm nay, pháp luật quản trị hướng dẫn anh chị nắm được các lưu ý pháp lý trong quá trình tái cơ cấu nguồn lực kinh doanh. Tôi có 2 lời khuyên dành cho anh chị chủ doanh nghiệp. Một, về giải pháp pháp lý thì tôi đề xuất là anh chị nên chậm lại một nhịp để suy xét, có thời gian chuẩn hóa hợp đồng bán hàng của mình và chuẩn hóa lại quy trình bán hàng tốt nhất nhằm tránh các rủi ro trong quá trình thực hiện hợp đồng và đảm bảo thu hồi công nợ tốt. Thứ hai là lời khuyên chung. Nếu dự án tái cơ cấu doanh nghiệp của anh chị phức tạp và có giá trị lớn, ảnh hưởng tới nhiều đối tác, nhiều người, nhiều vị trí, nhiều công ty thành viên, anh chị nên tham vấn luật sư để có thể làm đúng nhất, không chỉ về pháp lý mà còn tính hiệu quả và khả năng thành công trong việc tái cơ cấu và tránh rắc rối thêm, tránh tranh chấp thêm. Thưa các anh chị, các kiến thức pháp luật về quản trị doanh nghiệp, quản trị rủi ro trong kinh doanh và các quy định pháp luật khác tương tự luôn có trong chuỗi 365 bài học pháp luật quản trị kinh doanh được đăng tải trên website pháp-luật-quản-trị.com. Các anh chị hãy khai thác các bài học này, nâng cao năng lực quản trị tuân thủ pháp luật cho doanh nghiệp của mình. Tất cả là hướng tới mục tiêu kinh doanh an toàn, bền vững. Điều này cũng giống như việc anh chị nâng cao kiến thức về sức khỏe, mà sức khỏe hay pháp luật đều cần thiết cả. Để nhận thông báo khi có các hướng dẫn pháp luật và bài học tiếp theo, anh chị hãy đăng ký kênh YouTube Luật sư Doanh Nguyễn hoặc tham gia group chủ doanh nghiệp học luật trên Zalo và Facebook theo link được ghi trong phần mô tả bài học này. Nếu thấy bài học pháp luật này hữu ích, anh chị hãy ủng hộ tôi và team luật sư bằng cách like, share, chia sẻ video bài học này đến với nhiều người khác đang cần. Tôi xin chúc anh chị chủ doanh nghiệp thể hiện được khả năng tháo vát và tầm nhìn của mình để giúp doanh nghiệp tiếp tục phát triển bất chấp các thách thức như hiện tại. Và giờ đây, tôi, luật sư Doanh Nguyễn, xin chào và hẹn gặp lại anh chị ở các bài học pháp luật kinh doanh tiếp theo.